kết nối tập trước, tôi muốn hỏi bạn một chuyện nhé. Bạn muốn hỏi tôi chuyện gì nào? Tôi thấy việc buôn bán bên kia có vẻ tốt lắm. Nên muốn hỏi một chút, phí sạp hàng của người đó bên kia là bao nhiêu vậy? Còn giá rau củ nhập vào của họ, đại khái là bao nhiêu, bạn có biết không? Về phí sạp hàng thì bạn cứ đến chỗ quản lý hỏi là biết ngay mà. Lợi nhuận từ bán rau củ cũng chẳng cao đâu. Rau củ thường bán khoảng 3 xu một cân thôi. Giá nhập vào thường là 2 xu. Nếu tự trồng ở nhà thì chi phí còn thấp hơn nữa. Tính kiểu này thì hình như đúng là chẳng được bao nhiêu lợi nhuận thật. Rốt cuộc bạn là ai vậy? Hỏi mấy chuyện này để làm gì? Tôi là em gái của cô gái bán rau bên kia. Tôi chỉ muốn hỏi xem chị ấy kiếm được bao nhiêu tiền thôi. Muốn biết phí sạp hàng của chị ấy. Chỉ là tò mò xem chị tôi kiếm được bao nhiêu tiền thôi mà. Phí sạp hàng này là 15 đồng một tháng. Còn giá rau củ thì mỗi loại khác nhau. Rau củ của chị ấy bán chất lượng tốt lắm. Như cà chua nhà tôi bán 3 xu một cân. Giá nhập vào là 2 xu. Nhưng cà chua của chị ấy ăn ngon hơn cà chua nhà tôi nhiều. Giá nhập chắc chắn đắt hơn nhà tôi. Nghe sơ qua về giá nhập hàng, rồi tính toán lợi nhuận của chị Niệm Niệm. Tính ra thì một ngày đúng là chẳng được bao nhiêu tiền thật. Chưa thêm tiền ăn uống của chị Niệm Niệm, lợi nhuận mỗi tháng chắc chỉ được khoảng 10 mấy 20 đồng. Thực ra nếu chị Niệm Niệm không biết tiết kiệm, một tháng còn chẳng được nhiều tiền như thế đâu. Chị ấy cứ ăn uống thoải mái thế này. Nhưng trên đường về nhà, tôi càng nghĩ càng thấy lạ. Kiếp trước, người bán rau chẳng phải là chị San San sao? Chị San San bắt đầu từ việc bán rau và làm giàu lên. Rồi từ từ chuyển sang làm các việc kinh doanh khác. Cuối cùng kiếm được rất nhiều tiền. Trở thành bà chủ nổi bật nhất vùng. Sao kiếp này lại thành chị Niệm Niệm rồi? Mang theo nghi ngờ, tôi về nhà và đi thẳng đến phòng chị San San. Đúng rồi, San San này, em có bạn nào nhà trồng rau không? Hoặc có quen ai nhà trồng rau không? Chị dâu, chị hỏi vậy là ý gì? Làm sao em quen được người trồng rau chứ? Người trồng rau chẳng phải đều là nông dân sao? Nếu em quen họ, thì chẳng phải kỳ lạ lắm sao? Sao lại thế này? Rốt cuộc là khâu nào của vấn đề vậy? Đột nhiên trong đầu tôi lóe lên một khả năng. Kiếp trước, liệu có phải chị Niệm Niệm quen người trồng rau, rồi giới thiệu cho chị San San làm ăn? Kiếp này chị Niệm Niệm không cưới anh Quân Giật, nên cũng không như kiếp trước. Giới thiệu người trồng rau cho chị San San. Thế nên chị San San không bắt đầu kinh doanh. Cơ hội kiếm tiền rơi vào tay chị Niệm Niệm. Dù kiếp trước mối quan hệ này là do chị Niệm Niệm giới thiệu cho chị San San, nhưng việc chị San San sau này kinh doanh mỹ phẩm, sản phẩm chăm sóc da các kiểu chắc chắn là do chị ấy tự làm. Vì chị San San rất yêu cái đẹp, thường xuyên dùng đủ loại sản phẩm dưỡng da, cả ngày chỉ ngồi trước gương chăm chút cho khuôn mặt. Người thích làm đẹp như vậy, sau này chắc chắn sẽ kinh doanh mỹ phẩm và dưỡng da, rồi vẫn sẽ làm ăn phát đạt thôi. Chỉ là vấn đề thời gian mà thôi. Chị San San sớm muộn cũng sẽ kiếm được tiền. Sản phẩm chăm sóc sắc đẹp chắc chắn tốt hơn nhiều so với chị Niệm Niệm bán rau củ. Đúng vậy, chính là như thế. San San này, những lời chị vừa nói, em cứ coi như chưa nghe nhé. Trưa nay em muốn ăn gì nào? Chị nhớ hôm qua em nói muốn đi dạo phố với chị. Vậy vài ngày nữa mình đi nhé. Nhân tiện, chị muốn mua vài món đồ cho bé con trong bụng. Chị dâu, chị tốt quá, trưa nay em muốn ăn cá kho. Chị dẫn em ra phố một chuyến nhé. Em còn muốn mua thêm ít đồ. Chị dâu, chị đối với em tốt nhất luôn. Sau này nếu em kiếm được nhiều tiền, em nhất định sẽ báo đáp chị. Chị San San cứ vẽ ra viễn cảnh tươi đẹp thế này. Cô Tiểu Tiểu thì rất thích nghe những lời ấy. Cô Tiểu Tiểu ngày nào cũng chăm chỉ làm việc nhà. Vội vàng dẫn chị San San đi dạo phố, làm đủ món ngon cho chị ấy. Còn chị Niệm Niệm, mỗi khi cày xong một mẫu đất, trong không gian sẽ xuất hiện thêm một mẫu đất nữa. Hạt giống chị mua ngày càng nhiều. Không gian thì hoàn toàn tự động hóa. Chỉ cần rau củ chín là tự động được thu hoạch.
Từ rau cải nhỏ ban đầu, giờ đã mở rộng ra hơn chục loại rau củ. Việc buôn bán của chị ấy phát đạt lắm. Chẳng mấy chốc đã đến ngày anh Quân Giật phát lương. Anh Quân Giật đưa 60 đồng cho cô Tiểu Tiểu. Thấy tiền của Nhiên nhiều hơn một chút. Cảm ơn anh Quân Giật nhiều nhé. Giờ em đang nghĩ, con của hai ta sẽ trông thế nào nhỉ? Liệu con có giống chúng ta không? Em muốn sinh cho anh vài đứa con. Đứa đầu tiên cứ sinh con trai đi. Đứa thứ hai thì sinh con gái. Như vậy con trai sẽ giống anh. Con gái sẽ giống em. Nghe cô ấy nói, anh cũng thấy tim đập nhanh vài nhịp. Tiểu Tiểu nói cũng đúng. Nếu đứa đầu thật sự sinh được con trai thì tốt quá. Sẽ đáng yêu như bé đá nhỏ, mà còn giống anh nữa. Anh sẽ chăm sóc con thật tốt, cho con những điều kiện tốt nhất, và nuôi dạy con trưởng thành. Hy vọng sau này con sẽ trở thành người có ích cho xã hội và đất nước. Đứa thứ hai sinh con gái cũng tốt. Nếu giống cô Tiểu Tiểu xinh đẹp thì cũng tuyệt lắm. Trong đội có nhiều anh lính kỳ cựu đều có cả con trai con gái. Cũng không nhất thiết phải là con trai. Huống chi nếu đứa lớn là con trai, nhà mình đã có người nối dõi rồi, thì không cần phải đặt áp lực lên đứa thứ hai nữa. Anh Quân Giật càng nghĩ càng vui, nhẹ nhàng ôm lấy vai cô Tiểu Tiểu. Như mọi khi, đến ngày thứ ba sau khi phát lương, anh Quân Giật sẽ đến nhà chị Uyển Như một chuyến. Nhưng lần này anh đợi đến tận ngày thứ 5. Hôm qua chị Uyển Như đã bắt đầu sốt ruột. Gần đây cũng chẳng nghe được tin đồn gì. Thì chắc là anh Quân Giật và cô Tiểu Tiểu không có vấn đề gì. Vậy sao anh ấy không đến chỗ mình? Thực ra chị ấy cũng để dành được chút tiền, nhưng nếu có người đều đặn mang tiền đến thì chẳng phải tốt hơn sao? Lẽ nào anh Quân Giật quên mất mình rồi? Càng nghĩ, chị càng thấy lòng thắt lại. Bé đá nhỏ la lên đòi ăn cơm. Chị vào bếp xào rau cho bé. Cô Tiểu Tiểu này đúng là khó đối phó. Mới cưới có vài tháng mà đã mang thai rồi. Thịt trong nhà đã hết sạch. Bé đá nhỏ không có thịt là không chịu ăn. Sáng mai phải đi mua một mi pasali. Rồi tiện thể dò la tin tức về anh Quân Giật và cô Tiểu Tiểu. Đang suy nghĩ thì anh Quân Giật xách đồ bước vào. Một miếng thịt 2 cân, còn có một con cá và một ít sườn. Nhìn thấy mấy thứ này, bé đá nhỏ vội chạy tới, hét lên, chú Bạch. Chú cuối cùng cũng đến thăm cháu rồi. Cháu còn tưởng chú Bạch không thích cháu nữa cơ. Bé đá nhỏ rất biết cách nịnh nọt. Đều là do mẹ dạy. Một đứa trẻ không biết nói ngọt thì làm sao có kẹo mà ăn chứ? Tôi còn tưởng anh không đến nữa chứ. Vậy tôi đi nấu thêm ít cơm nhé. Chiều nay anh ăn bát mì là được rồi. Anh xào ít thịt cho bé ăn đi. Nhìn anh Quân Giật chẳng có gì khác lạ. Chị Uyển Như thở phào nhẹ nhõm. Có lẽ chỉ là do mình nghĩ nhiều thôi. Cơm nước nhanh chóng xong xuôi. Dạo này chắc anh mệt lắm đúng không? Thăng chức rồi chắc hẳn có nhiều việc phải làm. Anh ăn chút đi nào. Sau này anh muốn ăn gì? Cứ đến đây, tôi nấu cho anh. Anh nếm thử xem tay nghề của tôi có bị mai một không nhé. Anh Quân Giật nghe vậy rất vui. Ăn xong còn ngồi trò chuyện một lúc. Thấy trời sắp tối, anh chuẩn bị về nhà, lấy số tiền đã chuẩn bị ra. Nhìn anh lấy tiền, chị Uyển Như trong lòng hơi phấn khích. Cuối cùng cũng đưa tiền sinh hoạt rồi. Nếu không đưa tiền sinh hoạt, vài ngày nữa, đi dạo phố với cô chủ đã hẹn. Chẳng mua nổi một bộ quần áo tử tế. Ai ngờ khi đưa đến tay, tiền lại ít đi một nửa. Trước đây anh Quân Giật luôn đưa chị Uyển Như 40 đồng. Và 40 đồng cho nhà. Thấy tiền ít đi, chị Uyển Như trong lòng không vui lắm. Nhưng chỉ tỏ ra hơi thắc mắc một chút. Xin lỗi nhé, Uyển Như, vợ tôi đang mang thai. Mang thai thì cần rất nhiều tiền. Vì phải mua đồ dùng cho con, còn phải mua các loại thực phẩm bổ sung dinh dưỡng, nên tôi không thể đưa nhiều tiền được nữa. Nghe anh nói rõ, chị bỗng thấy tim đập mạnh. Không ngờ cô Tiểu Tiểu này khó đối phó thế. Mới cưới vài tháng mà đã mang thai rồi. Cô Tiểu Tiểu mang thai, tiền anh Quân Giật đưa cũng ít đi.
Vậy những lời anh nói trước đây tính là gì? Trước đây còn nói sẽ chăm sóc tốt cho chị và bé đá nhỏ. Kết quả là cưới vợ, có con rồi. Lại chẳng quan tâm đến chị và bé đá nhỏ nữa. Chị Uyển Như càng nghĩ càng tức. Giả vờ tỏ ra buồn bã. Đẩy tiền trở lại. Quay người đi. Nhẹ nhàng lau nước mắt nơi khóe mắt. Tôi hiểu mà, tôi biết hết. Vợ anh mang thai, chắc chắn cần rất nhiều tiền. Sau này tôi sẽ không lấy tiền của anh nữa. Không phải vậy đâu Uyển Như. Bố mẹ tôi luôn mong có một đứa cháu trai, nên tôi phải để vợ mang thai sớm. Để họ không can thiệp vào chuyện của tôi nữa. Nên không phải là tôi không thích chị. Sau này tôi sẽ tìm cách. Sẽ chăm sóc chị và bé nhiều hơn. Chị cần gì cứ nói với tôi. Nếu không được thì tôi sẽ lấy một ít tiền của mình ra. Anh lại lấy thêm 5 đồng từ túi ra. Tôi thật sự không thể lấy tiền của anh. Vợ anh đang mang thai. Cần dùng tiền nhiều chỗ. Chị Uyển Như tỏ ra rất buồn bã. Nhìn chị, anh Quân Giật thấy lòng xót xa, bảo chị nhận tiền. Sau này tôi sẽ cố làm thêm nhiệm vụ. Kiếm thêm chút tiền thưởng. Nói xong, anh chào bé đá nhỏ rồi đi về. Chị Uyển Như nhìn anh rời đi. Lúc này mới thả lỏng. Cô Tiểu Tiểu này đúng là không dễ đối phó. Cô ấy vội mang thai như vậy. Chắc cũng vì sự tồn tại của tôi. Những việc tiếp theo, rốt cuộc phải làm sao, tôi cũng chẳng biết nữa. Anh Quân Giật trở về nhà. Anh Quân Giật, anh xem em mua mấy tấm vải hoa này. Mấy cái này đều hợp với con trai. Sau này em nhờ chị dâu trong khu may cho em vài bộ đồ trẻ con. Anh Quân Giật vốn định nói. Tiền bên anh hơi thiếu một chút. Muốn hỏi cô lấy một ít, nhưng nhìn dáng vẻ của cô Tiểu Tiểu. Cuối cùng anh đành nuốt hết lời vào lòng. Lục Thất định giá, tôi khuyên dùng chuyển nhé.